Tin giải trí văn hóa xã hội xin kính chào quý vị và các bạn. Tin trong nước, Hòa Minzy khóc khi gặp em bé làm nủ cô muốn nhận nuôi. Ca sĩ Hòa Minzy xúc động khi lần đầu gặp bóng, em bé làm nủ cô muốn nhận làm con nuôi, và rất mừng vì bé có cuộc sống tốt bên bà ngoại. Hôm 16 tháng 10, sau khi hoàn thành đêm diễn thiện nguyện ở thành phố Lào Cai, Hòa Minzy cùng gia đình di chuyển đến Phúc Khánh, huyện Bảo Yên, nơi em bé cô muốn nhận nuôi học nội trú. Giây phút chuẩn bị được gặp bé bóng, 6 tuổi, và bà ngoại sau nhiều ngày mong đợi, ca sĩ cho biết thấy hồi hộp vô cùng. Bà thấy tôi liền ôm rất chặt, cảm giác như mẹ ôm tôi vậy. Em bé bóng nhỏ nhắn, đang hơi sổ mũi chạy ra đón bà. Tôi lúc đó không kìm nổi cảm xúc, chỉ biết chào làm quen với con, Hòa Minzy nhớ lại. Ca sĩ biết rằng nên tiếp cận từ từ với trẻ con để tránh làm em bé sợ. Cô thấy may mắn vì bé bóng chịu nắm tay và nghe mình trò chuyện. Trong mắt cô, bóng là một em bé rất ngoan ngoãn và xinh xắn với nụ cười dễ thương, nhìn chỉ muốn ôm vào lòng. Hòa Minzy là một trong những nghệ sĩ tích cực hỗ trợ đồng bào chịu ảnh hưởng bởi thiên tai. Không chỉ gửi 500 triệu đồng quyên góp cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, cô còn dành toàn bộ doanh thu từ việc bán quần áo để mua quà trực tiếp tặng bà con ở Simacai, Lào Cai. Hôm 15 tháng 10, cô tham gia đêm nhạc từ thiện mang tên Hồi sinh do Hồ Hoài Anh làm tổng đạo diễn với cát xê không đồng để gây quỹ ủng hộ người dân ở Lào Cai chịu ảnh hưởng bởi cơn bão số 3. Nói thêm về cuộc sống của bé bóng, Hòa Minzy cho biết bé được học ở trường nội trú vào các ngày trong tuần và cuối tuần sẽ về với bà ngoại. Cô hiểu rằng có người thân bên cạnh vẫn là điều tốt nhất với bé. Ca sĩ tự nhủ sẽ luôn ở bên cạnh, hỗ trợ mọi thứ có thể và sẵn lòng bất kỳ khi nào gia đình muốn đưa bé tới ở với mình. Dù chưa được làm mẹ nuôi của bé bóng, Hòa Minzy vẫn thấy mãn nguyện vì mong muốn được gặp bé cuối cùng đã thành hiện thực. Cô nhắn nhủ với bà ngoại của bé rằng hãy coi mình như người nhà và nếu gia đình cần, cô sẽ hỗ trợ hết sức. Ca sĩ hiểu tâm lý của một người mẹ mất con gái nên không dám vồ vập, đề cập quá nhiều đến vấn đề nhận nuôi bé bóng hay gặng hỏi thêm về việc ai sẽ nuôi bé. Cô chỉ mong gia đình sớm tìm thấy mẹ của bé bóng để lo hậu sự và thấy yên lòng hơn. Tôi không xưng hô là mẹ với bé vì mình đâu đã là gì và cũng không muốn mọi người hỏi bé mấy câu đại loại như con có muốn cô này làm mẹ con không. Bởi câu hỏi đó với đứa bé mới mất mẹ thật buồn và không nên. Con chắc chưa hình dung được mọi thứ đã và đang xảy ra thế nào. Một hồi sau, con chịu cho tôi bế, thơm má và cười với nhau. Khi về, tôi chỉ nói với con là giờ cô đi về nhé, nếu bóng muốn gặp cô hay tự dưng nhớ, muốn nói chuyện thì bảo bà gọi cho cô Hòa nha. Bóng nhớ tên cô nhé, cô tên là Hòa, ca sĩ kể về cuộc gặp đầu tiên với em bé làm nủ. 1 tháng trước, ca sĩ Hòa Minzy liên hệ với chính quyền địa phương và bà ngoại của bé bóng để bày tỏ nguyện vọng nhận con nuôi sau khi biết bé mất bố mẹ, bà nội và 2 anh sau trận lũ quét tại làng Nủ, Lào Cai. Ca sĩ hy vọng mang đến cho bé một môi trường sống tốt, thân thiện, nhiều tình thương để bù đắp phần nào những mất mát bé phải chịu đựng. Trong lúc chờ phản hồi từ gia đình, Hòa Minzy cho biết sẽ hoàn toàn tôn trọng quyết định cuối cùng của bà ngoại bé. Làng Nủ nằm dưới chân núi Voi, là nơi 167 hộ với 760 đồng bào người Tày sinh sống nhiều đời. Cư dân chủ yếu làm nông, một năm 2 vụ lúa, ngô, sắn. Trận lũ quét rạng sáng 10 tháng 9 khiến 33 hộ bị vùi lấp, 168 người bị ảnh hưởng. Hòa Minzy tên thật là Nguyễn Thị Hòa, sinh năm 1995, từng đoạt giải quán quân học viện ngôi sao 2014, 10 năm hoạt động âm nhạc. Cô có các bài hit như Rời bỏ, Không thể cùng nhau suốt kiếp, Thị màu. Tháng 2 năm 2022, cô chia tay bạn trai doanh nhân sau 5 năm gắn bó. Con trai Hòa Minzy bé Bo tên thật Nguyễn Minh Thiên Ân, hiện 3 tuổi, được yêu thích trên mạng xã hội. Việc Hòa Minzy sử dụng tất cả doanh thu từ bán hàng online để ủng hộ bà con khắc phục thiệt hại do bão Yagi khiến nhiều người nghĩ cô đang tranh thủ bán hàng. Sau khi ủng hộ số tiền 500 triệu đồng tới những người dân đang gặp hoàn cảnh khó khăn do bão lũ, sạt lở, Hòa Minzy đã quyết định tiếp tục đóng góp thêm cho bà con. Theo kế hoạch, nữ ca sĩ đã sử dụng tất cả doanh thu từ ngày 14 đến hết tháng 9 tại shop bán hàng online của mình ủng hộ bà con khắc phục thiệt hại do bão Yagi. Mọi hoạt động hiện vẫn được nữ ca sĩ chia sẻ công khai trên mạng xã hội mỗi ngày. Cụ thể, shop của cô thu hơn 90 triệu đồng vào ngày 14 tháng 9, gần 43 triệu đồng ngày 15 tháng 9, gần 20 triệu đồng hôm 16 tháng 9. Tới ngày 17 tháng 9, Hòa Minzy đã có thêm hơn 150 triệu để giúp đỡ bà con khó khăn.